đồng. Và một ngày không mưa rào, một ngày thiếu hơi thở của đồng cỏ nước Việt Nam. Đất nào sinh ra tôi, mẹ hiền nào kêu mang tôi, miền nào nuôi thân tôi, mà giờ này tôi xa rồi. Này dòng sông phơi nắng, kia ruộng đồng lúa chín vàng, giờ này đã xa vời và ngàn đời nhớ Việt Nam. Hãy nhớ và hãy nhớ người Việt Nam đang lạc loài. Hãy thương và hãy quý tình đồng bào ta với ta. Hãy biết và hãy biết rằng ngày mai khi ta về, hãy nhóm ngọn lúa hồng thắp sáng vạn niềm tin. Gió chiều mang hương quê, lòng giật mình trong cơn mê. Ngày buồn ôi lê thế mà hồn mình như ê chề. Sài Gòn ta vẫn nhớ, Đà Lạt chìm trong sương mù. Chiều nào biến Vũng Tàu, sóng tận cùng đến Cà Mau. Nhớ nhiều quê hương ơi thật tận cùng xa xôi thôi. Vùng trời Nha Trang xưa và dòng Đồng Nai hững hờ. Nào Cần Thơ nắng ấm, kia ruộng đồng lúa chín vàng. Giờ này đã xa rồi và ngàn đời nhớ Việt Nam. Giờ này đã xa rồi và ngàn đời nhớ Việt Nam. Quê hương gió ra khơi đưa người vượt biển. Mẹ chờ thư về ngồi thèm uống miếng trâu cay. Trẻ thơ lang thang vì cơn đói suốt bao ngày. Vợ chờ tin chồng ngày về quá xa xăm. Bao năm giải phóng như thế này phải không anh? Ngày
hay sao nghĩa khác từ tên đường. Tàu đưa ta đi, tàu sẽ đón ta hồi hương, Tây Đô sẽ sống lại yêu thương. Tàu đưa ta đi, tàu sẽ đón ta hồi hương, Tây Đô sẽ sống lại yêu thương. Tàu đưa ta đi, tàu sẽ đón ta hồi hương, Tây Đô sẽ sống lại yêu Brown and City Council for all you've done for the support of the Vietnamese community. Kính chào quý vị quan khách, quý hội đoàn và quý đồng bào có mặt trong buổi lễ thượng kỳ tưởng niệm 40 năm Quốc Hận tại tòa thị chính Brampton hôm nay. Hôm nay một lần nữa, thành phố Brampton cho phép cộng đồng chúng ta làm lễ thượng kỳ lá cờ di sản của cộng đồng người Việt tại hải ngoại. Lá cờ vàng 3 sọc đỏ, biểu tượng tự do sẽ tung bay phất phới ở tòa thị trấn Brampton. Và chúng ta không quên cảm ơn ông thị trưởng Patrick Brown và các nghị viên hội đồng của thành phố Brampton đã tạo cho chúng ta điều kiện cho cộng đồng chúng ta có được một buổi lễ đầy ý nghĩa ngày hôm nay. And now, before we do the national anthems, I would like to invite Mayor Patrick Brown, MP Sorbara, MPP Pramit Sakaria to the front to do the honor guard, and the president of the Vietnamese Veterans Association, Mr. Miền. Quý vị chú ý, chào thấy, chào. Chào thấy, xuất. Toán thủ quốc quân kỳ vào vị trí định lễ, đường trước, bước. Chào thấy, chào. Chào thấy, xuất. And now, the Canadian National Anthem. Bây giờ xin quý vị hãy đứng nghiêm trang để ca bài quốc ca Canada. Chào thấy, chào. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
And now the national anthem of the former Republic of Vietnam. Bài quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. Chào thấy chấp Before we observe a moment of silence, we would like to invite the President of the Vietnam Veterans Association and our dignitaries for the ceremonial wreath laying. Trước khi cử hành nghi thức mặc niệm, xin trân trọng kính mời ông Đồng Văn Ninh và ông thị trưởng Patrick Brown và tất cả quý vị quan khách đặt vòng hoa tưởng niệm. chưa mặc niệm. Let's take a moment of silence to honor those who have died on the open seas in their journey to freedom, our Vietnamese refugees. Let's take a moment of silence for the brave heroes, many of them are here, from the Republic of Vietnam, who have fought and sacrificed their lives to defend freedom. Let's take a moment of silence for our brave Canadian men and women serving in the armed forces, who are protecting our way of life. Let's take a moment of silence to honor all those, our first responders, our police officers, our firefighters, our paramedics, who are always going above and beyond the call of duty. And finally, let's take a moment of silence to honor those who are fighting for freedom in Ukraine against a totalitarian neighbor. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ công đức tiền nhân, các anh hùng dân tộc đã bị quốc vong thân. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến đồng bào và chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa đã ngã xuống trong công cuộc chiến đấu bảo vệ tự do. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến hàng trăm ngàn đồng bào chúng ta kém may mắn đã bỏ mình trên đường vượt biên, vượt biển tìm tự do. Phút mặc niệm để tri ân các nam nữ chiến binh dũng cảm phục vụ trong quân lực Canada đã hy sinh để bảo vệ chúng ta. Sau hết, phút mặc niệm để nhớ đến những chiến binh vừa hy sinh trong chiến tranh Ukraine và cầu nguyện cho Ukraine mong sớm ngày được hòa bình. Phút mặc niệm bắt đầu.
now we finish this portion of our ceremony. So right now we're gonna move inside and do some of our ceremonies, some speeches. But before we leave, Mayor Patrick Brown has to run, so we're gonna ask him to do a quick speech, and then we're all gonna move inside for some refreshments and photo ops, and we're gonna have some musical performances. John Patrick. Go ahead, Patrick. Well, thank you, James, and let me say what a privilege it is for the city of Brampton to be hosting this event today. I want to acknowledge we're joined here today by City Councillor Charmaine Williams, City Councillor Jeff Bowman, and Francesco Sabera, the MP from an adjacent riding, a friend to the city and a supporter of the community, and the President of the Treasury Board, Prabmeet Sarkaria, who has been a champion for the community. The funding we have for the long-term care home, the Golden Age Village, is because of Prabmeet's relentless work. So a big hand to Prabmeet. We're actually having that ribbon cutting tomorrow. So this is a weekend celebrating the Vietnamese community. The Journey to Freedom Day is very important to our city. It's a sign of solidarity and friendship with you. And we know the journey to freedom was an arduous one, where there are many lives lost, but for those that came to Canada, the contribution to our country has been immeasurable. In every city, and Brampton is an example, and in every city, the community has contributed so much. And when we face challenges in our community, you look at COVID-19, it was your community that stepped up and helped rally support, whether it is support for the hospital or food for seniors and the more vulnerable. The level of generosity we see in the community is just beautiful. And so I wanted to come here today to thank you for making our city even more vibrant and compassionate, but also to let you know that as the Journey to Freedom flag flies at our City Hall, for everyone that goes by, I hope you look at that as this is a city that stands with you. This is a city that stands with the journey to freedom. And I've been involved on a personal level with the recognition for a long time. I still remember when Senator No first presented the motion in the House of Commons. When I was an MP at the time and had the chance to support his motion, which I thought was an important recognition of a key chapter in Canadian history. And I'm glad that the city of Brampton can continue to recognize and teach this important chapter in Canadian history, because the story of Canada is the story of people who have come from all different places in the world, in many cases fleeing adversity to build a more beautiful life here. And the Journey to Freedom story, the story of the boat people, is the story of Canada. Earlier this year, the city of Brampton, and I want to recognize our council for this, unanimously passed a motion to name a park Saigon Park. And so now we have in Brampton a Saigon Park, and when I see the sea of yellow and red, it just brings me a big smile, because it speaks to the bond that this city has with the community. I've got a very busy schedule these days, given other undertakings that I'm involved in. Otherwise, I'd be there for the reception with you. But I told my friend James, who is like family, that I would not miss this for anything in the world, even though I have to be elsewhere today. I said I wanted to come. I wanted to come to make sure that you saw and heard that the city unequivocally stands by you in this remembrance of the journey to freedom. And there's so many champions in the community. I see Lee Leong here too, and Kian, and just so many people that have done so, and Kwan, who have done so much for our city. So really it's recognition, it's remembrance, but it's the city of Brampton thanking the community today. All the best. Thank you. Thank you, Mayor Patrick Brown. Thank you, everyone. So I ask everyone, let's all file in. We'll do some pictures. I know MPP Pragmeet and Councillor Charmaine, they all have to run, and probably Francesco. So we're going to go in there for a couple of speeches, and then we'll have refreshments and musical performances. Thank you, everyone. Let's go inside. Toàn thủ của cùng kỳ chú ý. Bên phải. Quay. Trước. Bước. Toàn danh dự chú ý. Chào tới.
chiêu. Con trên dưới chú ý. Chào lấy xuống bên trái quay đứng trước bước. Kính mời toàn thể đồng bào vào vòng hội trường để chúng ta tiếp tục sinh hoạt. Tôi dạ.